trên sông Trường Sơn hai đứa ơi thầm xa tính em vừa đây con là tính một cần viết số nhỏ viết gọn gàng và một cái tờ giấy mà tính hai phép tính coi như là hết tờ bố viết cả một bài mà chưa hết nửa trang giấy đấy con nên con cái này là thể hiện cái tính cách của một bạn bạn như thế này, bạn không biết trình bày, bạn không biết tiết kiệm này nên hướng dẫn như là người ta làm nó phải gọn gàng, có thể đây gọi là trình bày như này là bị trừ một điểm rồi. Ví dụ nha, những phép tính này không biết tính rồi đúng không? Tính này tính như bình thường 60 trừ đi 6, còn không biết tính à? Không trừ được 6 trừ một đây 54 đúng rồi. Cái này bố không dạy nữa, cái này con biết làm rồi, con dạy có dạy cái này nhá. Đừng có dùng những phép tính mà có 3 chữ số như này 15, ví dụ như những phép tính mà có 3 số, có nhớ nhìn chú ý để làm như này. Những phép tính mà có 3 số này đấy, con hiểu không? Thì con phải tính phép cộng trước, tính phép cộng trước, có tính phép này trước, 15 cộng 15 trước, xong được bao nhiêu bằng bao nhiêu thì ta mới lấy kết quả này, ta trừ đi cái này. Ví dụ 15 cộng 15 là bằng 30, xong ta lấy 30 trừ đi 17 thì sẽ bằng bao nhiêu? Ví dụ 30 trừ 17, 30 trừ đi 17 đấy, 10 trừ đi 7 bằng 3, 3 còn 2, 2 trừ 1 1 đấy, 30 trừ 17 nên kết quả đây là 13 đấy, 15 cộng 15 bằng 30, 30 trừ đi 17 bằng 13, con hiểu chưa? Cộng trừ, cộng trước trừ sau nhá, thấy chưa? Đấy, có thể là hiểu rồi, có thể là đấy nhá, gọn gàng, cái số nó còn ở phải thôi.